Xin chào các khán giả của Kỷ Nguyên Huyền Bí. Trong thế giới động vật, những loài khổng lồ như cá voi xanh, hà mã hay hươu cao cổ đều đã rất quen thuộc với chúng ta. Thế nhưng các bạn đã từng thấy những loài có kích thước chỉ gói gọn trên đầu ngón tay hay trên một đồng xu chưa? Chúng vừa độc đáo, kỳ lạ, lại vô cùng dễ thương nữa. Đó là những loài nào? Hãy cùng chúng mình khám phá trong video này nhé! Số 1. Bạch tuộc Guppy. Cứ tưởng đã là bạch tuộc thì phải khổng lồ đến mức ăn thịt được cả cá voi, dìm đắm cả một con tàu như trong các bộ phim từng xem. Nhưng Guppy là loài bạch tuộc được mệnh danh nhỏ bé nhất trên thế giới. Chúng được phát hiện vào năm 1913 sau nhiều cuộc tìm kiếm của con người ở vùng biển Ấn Độ-Thái Bình Dương. Một con trưởng thành chỉ cân nặng 1 gram và dài khoảng 1,5 cm, nghĩa là nó có thể bám thoải mái trên đầu ngón tay của bạn. Số 2. Tắc kè Bruckkiza Mika. Vào năm 2012, các nhà sinh vật học thuộc Viện Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Đức đã phát hiện một loài tắc kè hoa mới, được đặt tên là Bruckkiza Mika trên một hòn đảo nhỏ ở Madagascar. Đây là loài tắc kè hoa nhỏ nhất được phát hiện trên thế giới từ trước tới nay, với chiều dài của con đực trưởng thành chỉ là 16 mm. Loài tắc kè hoa Bruckkiza Mika có thể ngồi gọn gàng trên đầu một que diêm. Nhóm nghiên cứu đã phải dùng đèn pin và đèn pha để tìm kiếm nơi ở của Bruckkiza Mika. Do chúng rất nhanh nhẹn vào ban ngày nên họ chỉ có thể quan sát vào buổi tối khi chúng trèo lên cành cây thường cách mặt đất chỉ khoảng 10 cm để ngủ. Tuy nhiên, khi đã bị phát hiện, loài tắc kè hoa bé tí hon này không khó để bắt. Chúng ngủ rất say và hầu như không di chuyển vào ban đêm. Vì vậy, bạn có thể bắt chúng dễ dàng. Số 3. Cá ngựa Hippocampus dennis. Sinh sống ở độ sâu 13 đến 19 m ở phía Tây Thái Bình Dương, cá ngựa Hippocampus dennis ban đầu bị nhầm lẫn với cá ngựa con. Trên thực tế, con lớn nhất cũng chỉ dài 16 mm. Ngoài việc kích thước quá nhỏ, còn rất khó phát hiện loài vật này vì chúng hay lẩn trốn trong các đám san hô lớn. Đây là trở ngại duy nhất cho việc xác định số lượng của loài để có những giải pháp bảo tồn khi tình trạng ô nhiễm biển và nạn đánh bắt đang diễn ra tràn lan như ngày nay. Số 4. Rùa đốm Petloper. Những con trưởng thành cũng chỉ có 11 cm nhưng đủ lớn để một con rùa đốm Petloper có thể bắt nạt đồng loại tranh giành thức ăn. So với kích thước chung của loài rùa thì rùa đốm bé hơn 16 lần loài rùa Galapagos. Chiếc mai màu của chúng cũng có tác dụng rất tốt trong việc ngụy trang trước mọi kẻ thù, và cũng do quá yếu nên loài rùa này thường ẩn mình trong các tảng đá. Việc duy trì nòi giống cũng gặp khó khăn vì cơ thể mỗi con cái chỉ đủ chỗ cho một quả trứng mỗi lần sinh. Điều này dẫn đến tình trạng chúng đang bị đe dọa nguy cơ tuyệt chủng trước nạn săn bắn, động vật ăn thịt và mất môi trường sống. Số 5. Sóc bay Sugar Glider. Loài thú có túi Sugar Glider đang được nhiều người Việt Nam nuôi làm thú cưng trong nhà. Chúng là loài sóc sống trên cây, sống về đêm, có nguồn gốc từ Papua New Guinea. Sóc bay trưởng thành có chiều dài từ 16 tới 20 cm và sở hữu một màng mỏng kéo dài từ giữa cánh tay đến cuối chân sau, cho chúng khả năng bay xa tới 60 đến 100 m sau vài giây. Các bé sóc bay con mới sinh sẽ tự động chui vào túi đựng nhỏ trước ngực mẹ và bú sữa cho tới khi cứng cáp hơn. Sóc Sugar rất dễ thuần hóa và gần gũi với con người. Khi chăm sóc cho chúng, người ta thường hay cho ăn các loại có vị ngọt đúng như cái tên Sugar, như bông hoa, mật ngọt, phấn hoa, lá, hạt và côn trùng. Số 6. Khỉ lùn Pygmy Marmoset. Khỉ lùn là thành viên nhỏ nhất trong đại gia đình linh trưởng, với con ở độ tuổi sinh sản chỉ dài 12 cm, nặng 170 g. Ngoài tự nhiên, khỉ lùn sống trong rừng nhiệt đới Amazon, các nước Nam Mỹ, với từng bầy nhỏ gồm 5 đến 6 con, trong đó có một con đực đầu đàn và một con cái chuyên sinh sản. Chúng giao tiếp bằng nhiều hình thức phức tạp, bao gồm âm thanh, mùi vị hoặc các tín hiệu cử chỉ. Hiện nay, loài khỉ này đang bị đe dọa nghiêm trọng bởi ô nhiễm môi trường sống và buôn bán động vật hoang dã. Số 7. Dơi mũi heo Kitty. Dơi mũi heo Kitty là loài động vật có vú nhỏ nhất mà con người tìm thấy. Mỗi cá thể dơi chỉ nhỏ khoảng 30 đến 40 mm và nặng 2 gram. Sở dĩ chúng mang cái tên dơi mũi heo Kitty vì có đôi tai khá lớn, lông màu nâu đỏ, còn có mũi hếch rất giống mũi lợn. Mỗi đàn dơi có số lượng từ 10 đến 500 con, đi kiếm ăn nhiều lần trong ngày, chủ yếu là côn trùng. Chúng không sử dụng khả năng định vị sóng âm như những loài dơi khác.
Từ khi phát hiện vào năm 1970, số lượng loài dơi ong cũng đã giảm đáng kể vì bị thu hẹp môi trường sống ở một số khu vực Thái Lan và xung quanh Myanmar. Số 8. Chuột lemur hay chuột xám vượn cáo. Chuột lemur của Madagascar có tên khoa học là Microcebus merirus, cũng nằm trong danh sách những linh trưởng tí hon nhất thế giới với kích thước từ 5,5 đến 12 cm. Hiếm khi con người có thể nhìn thấy chúng trên cây vì loài chuột này chỉ xuất hiện kiếm ăn vào ban đêm. Số 9. TT Pink Fairy Armadillo. Loài TT này có lớp vảy cứng hoàn toàn tách biệt với cơ thể, khác hẳn với loài rùa. Chúng thường sống ở vùng đồng bằng cỏ khô hoặc bãi cát ở trung tâm nước Argentina với kích thước khoảng 8 đến 12 cm. Chúng dành 18 đến 19 tiếng đồng hồ để ngủ mỗi ngày và chỉ thức dậy vào ban đêm với nỗ lực kiếm càng nhiều thức ăn tích trữ cho mùa đông càng tốt. Thức ăn yêu thích của loài này là ấu trùng, côn trùng và các động vật không xương sống. Khi gặp nguy hiểm, lớp vỏ cứng bên ngoài của chúng có tác dụng hữu hiệu khiến kẻ thù phải bó tay bỏ đi. Số 10. Rắn giun Leptotylocarli. Vẫn chưa chắc chắn đây là loài rắn nhỏ nhất thế giới, nhưng những con Leptotylocarli chỉ dài 10 cm này mới được phát hiện không lâu trong rừng ở Barbados. Cơ thể chúng phủ lớp vảy bóng với sọc vàng hai bên nhưng không rõ rệt. Theo các chuyên gia thì những loài rắn bị đẩy vào con đường cùng, không có thức ăn, đành chuyển sang chế độ ăn kiến và các loài ấu trùng, đã tiến hóa dần đến kích thước tối giản nhất như ngày nay. Phát hiện này của giáo sư Hezit đã từng bị người dân Barbados chỉ trích nặng nề khi ông đặt tên loài vật quá quen thuộc với họ bằng cái tên của vợ mình. Tuy nhiên, về mặt khoa học, ông là người đầu tiên phát hiện và đặt tên cho loài vật này. Video đến đây là hết rồi. Bạn thích loài vật nào nhất? Hãy để lại ý kiến của mình trong phần comment bên dưới nhé. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ chúng mình. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video lần sau.